Chào mừng tất cả các bạn đến với lại kênh của mình. Thì hôm nay mình có một cây lan kiếm. Các bạn khi mà tách chậu ra nha. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách đơn giản nhất để mà trồng lại cây lan kiếm này vào chậu. Thì các bạn thấy những cái này, những cái rễ này nó đã hư thối hết rồi các bạn. Nó đã khô hết rồi. Thì mình cứ tiến hành, các bạn cứ tiến hành là bỏ ra nha, bỏ ra những cái rễ hư. Những cái rễ này nó rất là khô nữa các bạn, và dường như là không còn sức sống nữa nha. Đó. Các bạn mình cứ cắt. Mình sẽ vệ sinh những cái lá khô ở đây. Từ từ thì những ngay cái khu vực này nó sẽ mọc ra những cái rễ mới nha các bạn. Mình cứ vệ sinh cho sạch sẽ. Các bạn cứ cắt lên những cái rễ khô của nó. Sau đó thì chúng ta sẽ tiến hành rửa sạch. Các bạn cứ rửa cái rễ này cho nó sạch hết nha các bạn. Để trồng chậu mới cho cây lan kiếm thì các bạn cần chuẩn bị cho mình một cái chậu như vậy. Ở dưới đây nó có lỗ thoát nước nha các bạn. Vỏ thông đã được ngâm trong vòng 5 ngày. Đây là một cái chậu cũ, mình sẽ tái sử dụng ấy nha các bạn. Khi đó và tiếp theo mình sẽ sử dụng mút xốp để chúng ta cho vào đáy chậu, có tác dụng là chống cái việc thối nhũng của cây. Đó, khi mà tạo sự thông thoáng, khi mà có nước xuống á, thì nó sẽ ra bên ngoài hết. Và ở trong đây nó còn một cái lượng không khí. Đó, nó khi mà những cái lỗ này nè các bạn, nó sẽ hút những cái không khí lên và kích thích những cái rễ dưới đây cho cái cây lan kiếm mau phát triển. Các bạn hãy bỏ cái phần mút xốp này vào khoảng 2/3 chậu nha các bạn. Sau khi tiến hành bỏ mút xốp vào trong đây rồi thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cho bỏ gỗ thông vào. Sau đó thì chúng ta sẽ sử dụng đèn cày để hâm nóng cái cây sắt này nha các bạn. Và mình sẽ tiến hành cấy vào cái chậu. Đây này các bạn, mình đã cấy được cái cây sắt này vào được cái chậu rồi, rất là chắc chắn nha các bạn. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành làm cho bên đây. Sau khi mình đã cố định hai cái bế đầu của cái que sắt này vào cái chậu
thì bây giờ chúng ta có một cái cây rất là chắc chắn để mà đỡ cho cây lan của mình. Sau đó thì các bạn sẽ tiến hành trồng. Các bạn sẽ để cây lan vào. Sau khi mình có cố định của cái cây sắt này rồi thì bây giờ mình sẽ tiến hành là cố định cái thân của cây lan vào trong cái cây này. Các bạn hãy làm tạm thôi, tí nữa mình sẽ cố định lại sau cho nó chắc chắn. Rồi, sau một thời gian thì mình cũng đã xong, cố định xong ở đây rồi các bạn. Bây giờ thì nó rất là chắc chắn nha. Đó. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đảo những cái vỏ thông còn lại nè lên một cái bề mặt của cây. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng rêu rừng. Đây là rêu nè các bạn. Chúng ta sẽ sử dụng để mà phủ trên bề mặt để mà giữ ẩm cho cây lan. Đó. Rêu này có tác dụng giữ ẩm và kích thích cái sự ra rễ mới nha các bạn. Các bạn phải để trên bề mặt thôi. Mình để rất là vừa phải, các bạn không để nhiều nhé. Rồi như vậy thì mình đã hướng dẫn cho các bạn cái cách rất là đơn giản để mình thay cái chậu cho cây lan kiếm nha các bạn. Đó, một cách vô cùng đơn giản cho các bạn nào chưa biết làm. Đó, tại vì cái giá thể của mình nè nó còn ướt nên các bạn sẽ để cây mà trong mát trong vòng là 3 ngày nha các bạn. Sau đó thì mình cứ 2 ngày mình sẽ tưới phun sương thôi để mà giữ ẩm. Khi nào mà cây phát triển bình thường, đó, những cái rễ nó ra rồi á, thì các bạn hãy chăm sóc bình thường. Đó, còn lưu ý là bây giờ các bạn cứ để trong mát trong vòng 5 ngày cho mình. Rồi sau đó thì các bạn hãy tưới phun sương trên cái lớp bên trên này. Đây, cây lan này nó bị rất là suy yếu rồi. Đó. Thì mình sẽ chăm sóc, thì mình sẽ tiếp tục cập nhật ở những cái video sau cho các bạn nhé. Thì các bạn thấy video hay hữu ích thì các bạn bấm like và bấm nút đăng ký kênh cũng như thông báo để mà tiện theo dõi những cái video tiếp theo của mình. Xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn rất nhiều.